Con cắt bánh đi. Nhiều miếng để cho bằng người. Hôm nay không làm chắc là Đã sập sơn không? Nhưng mà thành phố mà, thì thành phố đây có mấy cây. thôi để hấp nướng cho đồ nướng còn cái hấp cho là rồi là đất này nó sảng rồi thì được ăn rồi để vào đây rồi Để thẳng vào. rồi đắp cái kia kia đấy Thơm nhỉ? Cái thịt nướng thơm nhỉ? Trơn. Thơm là rồi gắp đi gắp cho vào gói đi con này chưa được nè đây Chết tuồng, thắp mông, đó là chết tuồng, thắp. đi con.
thích không con? Cầm tay con. To mà. Cô to. Đã bắt được một con này. Rồi. Bắt cua nhiều lắm con ơi. Cơ mà. Rồi, chuột mất người khác. Cua này là con cua được. Nó đang mò kia mình chạy xuống lái nó mò đây, mình chạy xuống lái nó chui ra. Bà bối ơi, về ăn sáng. Về ăn sáng con ơi. Nhà với anh em. Ơi, sao con? Tút. Cái đó đây này, con hai bật đó, hai bật. Sau. Ngon nha. Sáng là tốt lắm. Coi rán được không anh? Anh cắt hẳn ra, anh cắt ra cái lọ đấy bỏ luôn đi mà. Con mấy tuổi nhỉ? Đây, đang vui. Anh ơi. Đã. Cũng như là Rồi. Cua dài. Ô, con cua đâu? Ba xem nào, thưa ba xem nào, con cua đâu? Cua to. Mình đi tìm gì nhỉ? Mình tìm gì? Ai mà có phải chơi? Ai mà có phải chơi nước? Đó đấy. Con pha cắt thôi.